Hồng Nhung, nữ ca sĩ nổi tiếng và thành công với dòng nhạc trịnh. Hồng Nhung là một trong bốn diva âm nhạc của Việt Nam cùng với Mỹ Linh, Thanh Lam, Trần Thu Hà. Cô tên thật là Lê Hồng Nhung, sinh năm 1970 tại Hà Nội. Hồng Nhung đã trải qua hai cuộc hôn nhân với hai người chồng ngoại quốc nhưng đều đổ vỡ. Hồng Nhung từng thể hiện thành công nhiều bài hát của một số nhạc sĩ nổi tiếng như Văn Cao, Dương Thụ, Trần Tiến, Phú Quang, Trịnh Công Sơn nhưng thành công hơn cả vẫn là nhạc của Trịnh Công Sơn. Những bài hát làm nên tên tuổi của Hồng Nhung tiêu biểu như Đóa Hoa Vô Thường, Lời Của Gió, Nhớ Về Hà Nội, Ngẫu Hứng Sông Hồng, Nhớ Mùa Thu Hà Nội, Hạ Trắng, Cô Bé Vô Tư, Có Phải Em Mùa Thu Hà Nội, Vẫn Hát Lời Tình Yêu, Cho Em Một Ngày, vân vân.